Cập nhật tình hình chiến sự căng thẳng ở Đông Âu, vùng Sumy bị bom dẫn đường Nga cày xới, phòng không Ukraine bất lực. CNN đưa tin tên lửa S-300 thiếu chính xác của Nga tấn công Donetsk. Vali khai nói các đơn vị Ukraine ở Donetsk được phân bổ thêm pháo do NATO sản xuất. Ông Medvedev cảnh báo Ukraine đối mặt tai ương nếu dùng uranium nghèo của phương Tây. Ở diễn biến khác, Kiev nói Nga tuyển lính đánh thuê từ Belarus và Angola. Mỹ cam kết hỗ trợ Ukraine khiến Nga hứng chịu thất bại chiến lược. Quan chức Nga nói khả năng Mỹ sụp đổ cao hơn nhiều so với Moscow. Một số tin tức đáng chú ý khác, Trung Quốc tranh cãi với Mỹ về hoạt động tàu khu trục USS Milius ở Biển Đông. Mỹ tấn công trả đũa sau khi căn cứ quân sự tại Syria bị UAV tập kích. Chuyên gia dự đoán các mối đe dọa lớn hơn đối với nền kinh tế Mỹ. CEO TikTok điều trần trước các nhà lập pháp Hoa Kỳ. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, chiến trường ở Đông Âu vẫn căng thẳng từng giây từng phút khi Kiev hé lộ khả năng phát động một đợt phản công mới. Khí tài Nga tiếp tục cày xới nhiều khu vực. CNN hôm 24 tháng 3 dẫn lời các quan chức Ukraine cho biết tiêm kích của Moscow đã dội hơn 10 quả bom dẫn đường nhằm vào các mục tiêu ở khu vực Bắc Sumy. Theo CNN, mặc dù vùng Sumy thường xuyên hứng chịu các cuộc pháo kích dữ dội, nhưng nơi này hiếm khi chìm trong những đợt oanh tạc cường độ cao từ trên không như vậy. Yuri Ignat, phát ngôn viên lực lượng không quân Ukraine xác nhận, khoảng 10 tiêm kích Su-35, loại máy bay chiến đấu mới nhất của Nga, đã tấn công khu vực Sumy bằng bom dẫn đường. Ông Ignat nói, đây là một mối đe dọa nghiêm trọng vì bom dẫn đường có thể bay rất xa, trong khi đó hệ thống phòng không của chúng tôi không thể cản phá được tiêm kích Nga vì chúng nằm ngoài tầm hoạt động. Hơn 10 quả bom dẫn đường đã tấn công các mục tiêu ở vùng Sumy. Vị phát ngôn viên cũng xác nhận rằng máy bay không người lái Shahed do Iran sản xuất đã được sử dụng trong một cuộc tấn công vào thành phố Kryvyi Rih phía Nam. Lãnh đạo chính quyền quân sự khu vực Dnipro, Serhiy Lysak, cho biết là chiếc Shahed đã bị bắn hạ và 5 UAV khác trúng đạn. Trong khi đó, vùng Donetsk cũng oằn mình trong hỏa lực. CNN đưa tin hôm 24 tháng 3, tên lửa của Nga đã tấn công vào thành phố Konstantinivka, nơi liên tục hứng chịu các đòn đánh dữ dội với tần suất ngày càng nhiều, nhất là từ tên lửa S-300 được cho là thiếu chính xác của Nga. Thành phố Konstantinivka nằm cách thành phố Bakhmut khoảng 20 km về phía tây. Văn phòng công tố khu vực Donetsk cho biết, vào lúc 1 giờ sáng ngày 24 tháng 3, theo giờ địa phương, quân đội Nga đã bắn 2 tên lửa từ hệ thống tên lửa phòng không S-300 vào khu vực. Một tên lửa đã tấn công tòa nhà được gọi là điểm bất khả chiến bại, nơi người dân đến truy cập Internet, sạc thiết bị điện tử và đáp ứng các nhu cầu cơ bản khác. Theo CNN cập nhật đến chiều 24 tháng 3, đã có 2 người thiệt mạng, 1 người bị thương. Andrei Maroko, một quan chức về hưu thuộc Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPR cho biết, các đơn vị trinh sát Nga đã phát hiện Ukraine đang triển khai thêm nhiều pháo, bao gồm loại do NATO sản xuất ra chiến trường, nhất là tại các khu vực gần Donetsk. Dẫn dữ liệu trinh sát của Nga, ông Maroko cho biết, các hệ thống pháo khác nhau, bao gồm pháo kéo, pháo tự hành, tên lửa, đã được triển khai tăng cường ở gần các khu vực Mikhovka, Markovo và Chashovia. Đó là những hệ thống do Liên Xô và NATO sản xuất. Vị quan chức về hưu lưu ý thêm, các vũ khí có thể đã được rút từ kho dự trữ của Bộ Chỉ huy Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov hôm 23 tháng 3 cho biết, các nhóm quân đang chiến đấu phía Nam đã tiêu diệt hơn 250 binh sĩ Ukraine tại khu vực Donetsk trong 24 giờ. Thưa quý vị, cựu Tổng thống hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev tái khẳng định với báo giới rằng vũ khí mà phương Tây cấp cho Kiev cũng như những khí tài mà các chuyên gia nước ngoài khác mang đến Ukraine đều sẽ là mục tiêu hợp pháp của quân đội Nga. Cụ thể, ông Medvedev nói rõ ràng việc cấp vũ khí sát thương cho Ukraine đồng nghĩa rằng phương Tây đã trở thành một bên tham gia trực tiếp vào xung đột. Ngoài ra, nếu các chuyên gia quân sự mang theo vũ khí đến cho Ukraine, đây cũng là bằng chứng cho thấy họ đã nhúng tay vào chiến sự. Nếu các hệ thống Patriot hay vũ khí hủy diệt nào được đưa đến lãnh thổ Ukraine cùng các chuyên gia nước ngoài thì chắc chắn chúng sẽ là mục tiêu hợp pháp của Nga. Vị quan chức còn ví các chuyên gia nước ngoài vận chuyển vũ khí cho Ukraine là chiến binh và kẻ thù của Nga. Họ chắc chắn sẽ bị loại bỏ. Khi một người lính Mỹ hoặc lính Ba Lan xuất hiện ở chiến trường Ukraine, anh ta sẽ bị tiêu diệt. Ông Medvedev gay gắt. Đáng chú ý, ông Medvedev cũng đã cảnh báo Ukraine nên cân nhắc xem có nên dùng những viên đạn uranium nghèo do phương Tây cấp để rồi phải đối mặt với vô số tai ương và điều bất hạnh hay không. Cụ thể, ông Medvedev nói với TASS, tôi nghĩ rằng vào lúc này Ukraine nên cân nhắc kỹ.
họ có muốn dùng đến những loại vũ khí như vậy hay không. Chính họ đang mở chiếc hộp Pandora. Được biết, chiếc hộp Pandora liên quan đến câu chuyện thần thoại Hy Lạp, ám chỉ một hành động nhỏ lẻ nhưng có thể gây ra tác hại rất lớn, hoặc những thứ hấp dẫn nhưng ẩn chứa vô số tai ương. Ông Medvedev nói rằng mặc dù đạn chứa uranium nghèo không được xếp loại là vũ khí hạt nhân, nhưng chúng vẫn có thể tạo ra chất thải hạt nhân. Vị quan chức chỉ ra hậu quả đã hiển hiện, nhất là sau cuộc xâm lược Nam Tư của NATO năm 1999. Ông Medvedev nói chưa có đánh giá cuối cùng và lệnh cấm đối với uranium nghèo, nhưng hậu quả chúng gây ra có thể rất nghiêm trọng. Có thể thấy ngày càng nhiều người dân Serbia, cư dân của Nam Tư cũ, đang mắc bệnh ung thư. Vị quan chức Nga thừa nhận lõi uranium nghèo trong những quả đạn của phương Tây có thể xuyên giáp xe tăng cực tốt. Thưa quý vị, để gia tăng sức mạnh chống Ukraine, tờ Ukrainska Pravda hôm 24 tháng 3 đã đưa tin Nga đặt mục tiêu tuyển dụng 2.000 lính đánh thuê từ Belarus và khoảng 100 người từ Angola để tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt. Ukrainska Pravda trích thông tin từ Trung tâm Kháng chiến Quốc gia Ukraine, gọi tắt là NRC, cho biết để bù đắp những tổn thất nặng nề, Nga có kế hoạch tuyển dụng nhiều lính đánh thuê hơn, khoảng 2.000 lính từ Belarus. NRC lưu ý rằng Nga đang tuyển dụng nhân viên của công ty an ninh Gazprom ở Belarus. Đây không hẳn là một đơn vị tư nhân. Theo NRC, đây là công ty được thành lập theo một sắc lệnh đặc biệt của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. Ngoài ra, NRC còn cho rằng khoảng 100 lính Angola cũng được tuyển tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt. Việc lính Angola gia nhập lực lượng chiến đấu ở nước láng giềng được cho là đã được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đồng ý trong chuyến thăm tới quốc gia châu Phi. Thưa quý vị, hai ông lớn Mỹ-Nga vẫn đang trong tư thế đối đầu đáng báo động với những lời đả kích lẫn nhau. TASS đưa tin hôm 24 tháng 3, một quan chức của Moscow nói rằng khả năng Mỹ sụp đổ cao hơn nhiều so với Nga. Cụ thể ra sao? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Ông Dmitry Medvedev, cựu Tổng thống hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga nói, năm ngoái ông đã đưa ra dự đoán Mỹ sẽ tan rã vào năm 2023 dựa trên tình hình thực tế của Hoa Kỳ. Ông Medvedev nói thêm, thành thật mà nói, tôi tin rằng khả năng sụp đổ của Mỹ cao hơn nhiều. Điều đó đã được minh chứng dựa trên những gì đang diễn ra. Theo vị chính trị gia này, một số nhà phân tích phương Tây cũng đã nói về sự sụp đổ của Nga dựa trên các giả định của giới tinh hoa ở Mỹ và phương Tây. Đó là những gì họ muốn, nên hiển nhiên họ muốn dẫn dắt câu chuyện theo hướng này, ông Medvedev nói. Được biết, vào ngày 26 tháng 12 năm ngoái, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga đã gửi lời chúc mừng năm mới đến phương Tây thông qua kênh Telegram của mình, đồng thời đưa ra nhiều dự đoán về tình hình của Mỹ và đồng minh trong năm 2023. Trong đó, ông nói rằng nội chiến sẽ xảy ra ở Mỹ, các bang California và Texas sẽ trở thành các quốc gia độc lập. Elon Musk sẽ trở thành lãnh đạo của các bang thuộc Đảng Cộng hòa sau nội chiến. Thưa quý vị, khi chảo lửa ở Ukraine chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nói rằng Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev trong năm tới để đảm bảo cuộc chiến ở Ukraine là thất bại chiến lược của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Trang Ukrainska Pravda hôm 24 tháng 3 trích lời Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Mỹ sẽ phân bổ ngân sách, duy trì hỗ trợ Ukraine trong nhiều lĩnh vực, bao gồm an ninh, kinh tế, năng lượng và nhân đạo, để đảm bảo rằng cuộc chiến của Tổng thống Putin sẽ là một thất bại chiến lược. Ông Blinken nói, tôi nghĩ rằng người Ukraine sẽ linh hoạt, có nơi họ sẽ quyết chiến để giành lại lãnh thổ, nhưng cũng có nơi họ sẽ cố gắng tái kiểm soát từ tay Nga bằng những cách khác. Ngoại trưởng Mỹ nói rằng điều mà Washington không hề muốn là dàn xếp xung đột Ukraine theo cách có thể cho phép Nga tập hợp quân, tái vũ trang và tiếp tục tiến hành các đợt tấn công mới, đơn cử như thúc đẩy một lệnh ngừng bắn. Hôm 23 tháng 3, ông Blinken cho rằng ngoại giao sẽ là cách xác định đường biên giới tương lai của Ukraine, đồng thời khẳng định rằng mọi giải pháp hòa bình đều phải do Kiev đưa ra. Ngoại trưởng Hoa Kỳ đã nhiều lần tuyên bố chiến sự ở Ukraine nên được kết thúc bằng con đường ngoại giao. Tuy nhiên, ông bác bỏ triển vọng các bên đàm phán ngay lập tức, vì theo ông, Nga chưa sẵn sàng đàm phán. Ông Blinken cũng lưu ý thêm, ngân sách của Mỹ cho năm 2024 đã được vạch ra để tiếp tục hỗ trợ Ukraine về các vấn đề an ninh, năng lượng và nhân đạo. Chuyển sang diễn biến căng thẳng ở khu vực châu Á. Thưa quý vị, Bắc Kinh vừa lên tiếng tố cáo tàu khu trục USS Milius của Mỹ tiếp tục xâm nhập các khu vực trên Biển Đông một cách bất hợp pháp, khiến lực lượng Hải quân Trung Quốc phải theo dõi và xua đuổi phương tiện này rời khỏi khu vực. Reuters trích dẫn tuyên bố hôm 24 tháng 3 của phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết, Bắc Kinh nghiêm khắc yêu cầu Mỹ chấm dứt các hành động khiêu khích trên Biển Đông, nếu không sẽ phải gánh chịu hậu quả nghiêm trọng bởi những sự cố mà không lường trước được. Đáp lại, Hoa Kỳ tuyên bố tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Milius chỉ đang thực hiện các nhiệm vụ để đảm bảo quyền tự do hàng hải. Theo tuyên bố được gửi qua email, hạm đội 7 của Hải quân Mỹ cho biết lực lượng Hải quân Hoa Kỳ sẽ hoạt động thường xuyên ở khu vực Biển Đông khi các yêu sách của Trung Quốc đang đặt ra mối đe dọa nghiêm trọng đối với quyền tự do thương mại và tự do hàng hải.
Được biết đây là ngày thứ hai liên tiếp Mỹ và Trung Quốc đụng độ trên Biển Đông, khu vực đặc quyền kinh tế của nhiều quốc gia với giá trị giao dịch đường thủy hàng nghìn tỷ đô la mỗi năm. Còn ở bán đảo Triều Tiên, các cuộc tập trận của Liên minh Mỹ-Hàn vẫn diễn ra rầm rộ. Theo hình ảnh được công bố gần đây, Mỹ đã tiến hành đợt huấn luyện đầu tiên cho Hàn Quốc để chuẩn bị triển khai các bệ phóng điều khiển từ xa thuộc hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao THAAD. Hãng thông tấn Yonhap hôm 24 tháng 3 trích thông cáo báo chí từ lực lượng quân đội Mỹ tại Hàn Quốc cho biết, đợt huấn luyện lần này có mục đích nâng cao khả năng sẵn sàng chiến đấu của các đơn vị và củng cố năng lực phòng thủ của liên minh. Qua đó, Mỹ khẳng định cam kết hỗ trợ cho Hàn Quốc để đảm bảo tình hình an ninh tại bán đảo Triều Tiên. Được biết, chính quyền Seoul đang muốn triển khai mở rộng hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD. Hiện tại, hệ thống phòng thủ này được lắp đặt ở Cheongju, khu vực cách Seoul 217 km về phía đông nam, trong khi chờ đánh giá thêm về tác động của hệ thống đối với môi trường. Thông cáo của lực lượng quân đội Mỹ tại Hàn Quốc cho rằng việc triển khai mở rộng hệ thống phòng thủ THAAD sẽ giúp Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ ở cấp độ cao hơn, đồng thời thiết kế cho hệ thống cũng có thể được cải thiện bằng cách thay đổi các tùy chọn phóng từ xa. Theo kế hoạch, Mỹ đang thúc đẩy một chương trình nâng cấp cho phép tích hợp hệ thống phòng thủ tên lửa THAAD và Patriot thành một hệ thống duy nhất nhằm tăng cường sức mạnh và tính linh hoạt hơn cho hoạt động phòng thủ. Trung Đông lại nổi lửa. Hoa Kỳ cho biết vừa thực hiện nhiều cuộc không kích nhắm vào các cơ sở của Iran tại Syria để trả đũa một vụ tấn công nhắm vào căn cứ quân sự của Mỹ ở khu vực Đông Bắc, khiến cho nhiều người thương vong. Hãng tin Reuters hôm 24 tháng 3 cho hay. Theo Reuters, một nhóm người liên kết với Iran được cho là đã dùng máy bay không người lái tấn công một căn cứ ở Hasakah, khu vực thuộc vùng Đông Bắc Syria, khiến một nhà thầu Mỹ thiệt mạng, 5 binh sĩ và một người khác cũng bị thương sau cuộc tấn công. Theo tuyên bố của Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin, không có cuộc tấn công nào nhắm vào quân đội Hoa Kỳ mà không bị trừng phạt. Các cuộc tấn công trả đũa được thực hiện theo chỉ đạo của Tổng thống Joe Biden, với mục tiêu nhắm vào những cơ sở được sử dụng bởi các nhóm liên kết với lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran. Đài quan sát nhân quyền Syria, một nhóm giám sát giao tranh của quốc gia này cho biết các cuộc không kích của Mỹ đã khiến 8 chiến binh thân Iran thiệt mạng. Reuters vẫn chưa chính thức xác nhận về thông tin nói trên. Được biết trong quá khứ, lực lượng Hoa Kỳ đóng quân tại Syria từng là mục tiêu tấn công của các UAV, nhưng hiếm khi xảy ra trường hợp thiệt mạng. Sự việc lần này một lần nữa làm trầm trọng thêm mối quan hệ vốn đã căng thẳng giữa Washington và Tehran. Cũng tại Trung Đông, trang tin Axios của Mỹ dẫn lời một quan chức cấp cao Israel cho biết phía Tel Aviv đã nói với chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden và một số nước châu Âu rằng nếu như Iran làm giàu uranium trên mức 60%, điều đó có nguy cơ kích hoạt một cuộc oanh kích của Israel. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế IAEA vào cuối tháng 2 năm 2023 cho biết Iran đã tích lũy 87,5 kg uranium được làm giàu 60%. Các chuyên gia nói rằng nếu lượng uranium đó được làm giàu tới 90%, Iran sẽ có đủ khả năng chế tạo ít nhất một quả bom hạt nhân. Một quan chức quốc phòng hàng đầu Mỹ đã nói với các nhà lập pháp vào tháng trước rằng Iran sẽ chỉ cần 12 ngày để làm giàu đủ lượng uranium cấp độ vũ khí nhằm chế tạo một quả bom hạt nhân. Tuy vậy, Mỹ không nghĩ Iran đã đưa ra quyết định nối lại chương trình vũ khí hủy diệt của mình. Theo một quan chức cấp cao khác của Israel nói với Axios, phía Tel Aviv tin rằng lời cảnh cáo của họ đã được nghe thấy rõ tại Tehran. Người Iran hoàn toàn hiểu rõ quan điểm của chúng tôi và họ biết lằn ranh đỏ của chúng tôi là gì, quan chức Israel khẳng định. Trong các diễn biến đáng chú ý khác, hai quan chức Israel nói rằng nhân chuyến thăm gần đây của Lầu Năm Góc đến Israel, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu và Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant đã đề nghị Bộ Quốc phòng Mỹ xúc tiến việc giao 4 máy bay tiếp dầu KC-46 mà Israel đã mua từ Mỹ vào năm ngoái. Các quan chức cho biết Israel cần các máy bay tiếp nhiên liệu trên không để chuẩn bị cho một cuộc tấn công quân sự có thể xảy ra ở Iran. Israel muốn có được ít nhất một trong số các máy bay vào cuối năm 2024. Theo nguồn tin của Axios, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã nói với Thủ tướng Netanyahu và Bộ trưởng Gallant rằng Washington sẽ cố gắng giao máy bay sớm hơn, nhưng ông Austin nhấn mạnh mọi thứ không dễ dàng do còn phải xem xét nhu cầu của chính quân đội Mỹ. Lầu Năm Góc từ chối bình luận về các thông tin trên. Chuyển sang tin tức kinh tế, ngày 22 tháng 3, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed tiếp tục tăng lãi suất thêm 0,25 điểm phần trăm. Theo NHK, một số chuyên gia ngân hàng ở Mỹ không mấy an tâm về đợt tăng lãi suất này. Đáng chú ý, theo một nhận định, Fed dường như bị buộc phải tăng lãi suất, chứ không phải họ muốn làm vậy. NHK ngày 23 tháng 3 đã có cuộc thảo luận với Jacques Goncalves, người đứng đầu chiến lược vĩ mô tại ngân hàng MUFG ở Mỹ. Theo ông, Chủ tịch Fed Jerome Powell và các đồng nghiệp có vẻ quan tâm đến những nguy cơ đối với nền kinh tế hơn là về lạm phát. Chuyên gia Goncalves nhận định, khắp hệ thống ngân hàng mọi thứ đang rạn nứt và tình trạng này có thể lan rộng.
Chu kỳ tăng lãi suất này đã bắt đầu xuất hiện trong lĩnh vực ngân hàng và sẽ ảnh hưởng đến lĩnh vực tiêu dùng, đặc biệt nếu ngân hàng bắt đầu giảm tín dụng sẵn có và sẽ xuất hiện nhiều rủi ro hơn, ông Goncalves bình luận. Ông nói thêm rằng tình hình như vậy sẽ làm chậm chi tiêu người tiêu dùng và có thể gây ra suy thoái kinh tế. Ông nhắc lại lời của Chủ tịch Powell rằng con đường phía trước sẽ rất gập ghềnh. Thưa quý vị, Ngân hàng Trung ương Anh vừa quyết định nâng lãi suất lần thứ 11 liên tiếp. Tuy nhiên, tổ chức này cũng đánh giá lạm phát sẽ sớm được kiểm soát, khiến giới phân tích cho rằng chính phủ sẽ sớm chấm dứt các đợt điều chỉnh lãi suất. Reuters cho hay trong cuộc họp ngày 23 tháng 3, Ngân hàng Trung ương Anh BOE quyết định tăng lãi suất thêm 25 điểm cơ bản lên 4,25%, mức điều chỉnh nhỏ nhất từ khi BOE nâng lãi suất từ tháng 12 năm 2021. Mặc dù đánh giá lạc quan về triển vọng kinh tế, nhưng BOE cho rằng cần phải thận trọng bởi những rủi ro từ hệ thống ngân hàng thế giới. Báo cáo hôm 22 tháng 3 cho biết tỷ lệ lạm phát tại Anh bất ngờ tăng hơn 10% trong tháng 2. Mặc dù vậy, BOE dự đoán tỷ lệ lạm phát có thể giảm trong quý 2 khi chính phủ mở rộng trợ cấp để giảm hóa đơn tiện ích cho các hộ gia đình. BOE cũng tỏ ra lo ngại trước tốc độ tăng lương và tình trạng thiếu lao động trong nền kinh tế, hai yếu tố chủ yếu khiến tỷ lệ lạm phát tăng nhanh. Các nhà phân tích dự đoán lãi suất có thể tăng thêm 0,25 điểm cơ bản sau cuộc họp tiếp theo của BOE vào ngày 11 tháng 5, với mục đích cân bằng giá trị đồng bảng Anh so với đồng đô la. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng Ngân hàng Trung ương Anh đã đến cuối chu kỳ thắt chặt chính sách tiền tệ. Trả lời phỏng vấn, Thống đốc BOE Andrew Bradley không khẳng định chính phủ sẽ ngừng tăng lãi suất khi giá tiêu dùng vẫn ở mức cao, chỉ khi nào tỷ lệ lạm phát giảm và quay trở lại mức mục tiêu thì BOE mới có thể thay đổi chính sách tiền tệ. BOE cho biết Ủy ban Chính sách Tiền tệ sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ các yếu tố gây lạm phát, bao gồm diễn biến thị trường lao động, tình trạng tăng lương và giá cả dịch vụ. Được biết vào tuần trước, Ngân hàng Trung ương châu Âu giữ nguyên quan điểm thắt chặt chính sách tiền tệ và tăng lãi suất thêm 50 điểm cơ bản, bất chấp tình trạng bất ổn trên thị trường tài chính. Đồng thời, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ cũng quyết định nâng lãi suất cơ bản thêm 25 điểm cơ bản sau cuộc họp hôm 22 tháng 3. Liên quan đến các biến động kinh tế vĩ mô, BOE cho rằng thị trường tài chính toàn cầu đang có nhiều bất ổn, nhưng hệ thống ngân hàng của Anh có khả năng phục hồi tốt. Theo đó, MPC sẽ tiếp tục theo dõi chặt chẽ hoạt động tín dụng đối với các hộ gia đình và doanh nghiệp, yếu tố quan trọng đối với sự ổn định của hệ thống ngân hàng. NHK hôm 24 tháng 3 cho biết giám đốc điều hành của ứng dụng chia sẻ video nổi tiếng Trung Quốc TikTok đã có buổi điều trần trước các nhà lập pháp Mỹ để giải đáp về quá trình xử lý thông tin người dùng và các mối đe dọa tiềm ẩn đối với an ninh Mỹ. Giám đốc điều hành TikTok Shou Ji-chu đã tham dự phiên họp của Ủy ban Quốc hội Mỹ vào hôm 23 tháng 3. Ông nêu quyết tâm làm sáng tỏ mọi quan niệm sai lầm đối với TikTok. Ông Chu nói, chúng tôi cam kết minh bạch và chấp nhận có sự giám sát của bên thứ ba. TikTok sẽ cấp cho họ quyền truy cập để xác nhận chúng tôi làm đúng những gì đã cam kết. Thời gian qua, các nhà lập pháp Mỹ đã lo lắng về khả năng dữ liệu của 150 triệu người dùng TikTok tại nước này bị chuyển cho chính quyền Trung Quốc. Một số 4 công ty mẹ của TikTok, Bizdan, phải thoái vốn bán mình cho chủ sở hữu người Mỹ. Một số khác muốn cấm hoàn toàn ứng dụng này. Hạ nghị sĩ Cộng hòa Cathy McMorris-Roger cho biết là trình theo dõi của TikTok được nhúng vào các trang web. Ứng dụng này theo dõi tất cả chúng ta. Chính phủ Trung Quốc có thể nhờ đó thao túng toàn bộ nước Mỹ. Chính quyền Tổng thống Joe Biden đã lệnh cho các nhân viên liên bang xóa ứng dụng TikTok khỏi các thiết bị của chính phủ. Chính quyền nhiều bang cũng ban hành lệnh cấm cài đặt ứng dụng trên các thiết bị. Giới chức các nước khác cũng đã ban hành những hạn chế riêng biệt đối với TikTok. Một số nhà lập pháp đã chỉ trích ông Cruz vì những nội dung không lành mạnh, vì giám đốc TikTok cho biết công ty đang triển khai các biện pháp bảo vệ thanh thiếu niên, chú trọng đảm bảo an toàn cho người dùng. Trong khi đó, nhiều người biểu tình đã tập trung bên ngoài Điện Capitol. Họ cho rằng TikTok là không gian dành cho cộng đồng và tự do ngôn luận, được hiến pháp bảo vệ. Những người khác ủng hộ lệnh cấm đã mô tả TikTok chẳng khác nào một loại vũ khí. Ở diễn biến khác, Reuters hôm 24 tháng 3 cho biết vào một ngày trước đó, hàng trăm công nhân Hy Lạp cùng với công dân Pháp sống tại quốc gia Ban Căng đã tập trung bên ngoài Đại sứ quán Pháp ở Athens ủng hộ làn sóng đình công của người lao động Pháp do vấn đề cải cách lương hưu. Các cuộc biểu tình đã thu hút công nhân từ nhiều công đoàn khác nhau, được tổ chức bởi phong trào lao động của Đảng Cộng sản Hy Lạp PAME. Những người ủng hộ PAME cũng đã đến Pháp vào hôm 23 tháng 3 để ủng hộ các cuộc đình công. Chủ tịch Hiệp hội Công nhân Cảng Piraeus Marcos Bekis chia sẻ, chúng tôi đang thể hiện sự đoàn kết và ủng hộ đối với những người lao động Pháp. Họ đang viết nên lịch sử bằng tiếng nói phản đối chính sách của Tổng thống Macron và của EU nói chung, khi các giới chức muốn tước đi quyền và lợi ích của tầng lớp lao động và người dân nói chung. Clara Lotier, sinh viên người Pháp 21 tuổi đang theo học tại Hy Lạp cho biết, chúng tôi đã nói với những người bạn Pháp rằng mọi người dù ở Hy Lạp, Ý hay ở cả châu Âu đều ủng hộ người lao động Pháp. Chúng tôi muốn hỗ trợ họ. Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ giành chiến thắng nếu sát cánh cùng nhau.
Với tinh thần mạnh mẽ, tôi muốn nói với Tổng thống Macron rằng ông ấy không thể làm bất cứ điều gì mình muốn mà không tôn trọng ý nguyện của người dân. Mélinas, một nhà văn quốc tịch Pháp bày tỏ, mặc dù hiện không ở Pháp, nhưng chúng tôi nhận thấy rằng cải cách đang được thông qua không hề công bằng. Những người biểu tình đã hát và giương cao những tấm bảng có nội dung chiến thắng cho người lao động Pháp. Các xe cảnh sát xếp dài trước Đại sứ quán Pháp ở Athens, nơi này nằm đối diện với tòa nhà Quốc hội. Hôm 23 tháng 3, các cuộc biểu tình và đình công đã diễn ra trên khắp nước Pháp, phản đối kế hoạch tăng tuổi hưởng lương hưu của Tổng thống Macron. Các cuộc đụng độ đã nổ ra trên đường phố. Các cuộc thăm dò ý kiến chỉ ra đa số cử tri Pháp phản đối việc tăng tuổi hưu thêm 2 năm, từ 62 lên 64 tuổi. Người dân càng giận dữ khi chính phủ dùng quyền hạn đặc biệt để thông qua cải cách lương hưu ở Quốc hội mà không qua bỏ phiếu. Thưa quý vị, bảo vệ tài nguyên nước đang là mục tiêu cấp thiết trên toàn cầu. Trong cuộc họp hôm 23 tháng 3, các đại biểu quốc tế có mặt ở Liên Hợp Quốc đã đề xuất một số giải pháp cho chương trình hành động vì nước. Trong đó bao gồm các nỗ lực rót nguồn đầu tư lớn, phát triển công nghệ mới và thúc đẩy hợp tác xuyên biên giới. Theo Reuters, vào ngày thứ 2 của Hội nghị về nước của Liên Hợp Quốc năm nay, các đại biểu tham gia diễn đàn đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thống nhất hành động, hướng tới mục tiêu phát triển bền vững và nỗ lực bảo vệ tài nguyên nước. Một số cách đã được đưa ra để giải quyết tình trạng khan hiếm nước, bao gồm thúc đẩy công nghệ khử muối như Ả Rập đề xuất. Nhật Bản cũng đã nêu ý kiến đầu tư 3,8 tỷ đô la vào cơ sở hạ tầng. Được biết, Liên Hợp Quốc đã vạch ra 17 việc cần làm để toàn cầu phát triển bền vững, đảm bảo mọi người được tiếp cận nguồn nước sạch và vệ sinh là một trong số đó. Những yếu tố khác bao gồm xóa đói giảm nghèo, bình đẳng giới và hành động ứng phó biến đổi khí hậu. Chương trình hành động vì nước kéo dài 3 ngày, bắt đầu từ hôm 22 tháng 3 tại New York. Hội nghị không nhằm thúc đẩy các cam kết ràng buộc như trong diễn đàn về khí hậu ở Paris năm 2015 hay khuôn khổ bảo vệ thiên nhiên Montreal 2022. Liên Hợp Quốc cho biết 1/4 dân số trên thế giới đang sống dựa vào các nguồn nước không an toàn hay thiếu điều kiện vệ sinh cơ bản. Trong khi đó, gần 3/4 thảm họa xảy ra gần đây có liên quan đến nước. Hàng trăm kế hoạch hành động đã được gửi đến Liên Hợp Quốc trước khi hội nghị bắt đầu. Tuy nhiên, nhóm nghiên cứu của Viện Tài nguyên Thế giới cho biết, mặc dù một số cam kết đem lại cảm hứng hành động, nhưng vẫn còn nhiều đề xuất khác không thực tế vì thiếu nguồn hỗ trợ hoặc không gắn với nỗ lực giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu. Thưa quý vị, Vanuatu, quốc đảo nằm trong vành đai lửa Thái Bình Dương, vẫn quay cuồng với 2 cơn bão đổ bộ chỉ trong một tuần. Vanuatu hy vọng Đại hội đồng Liên Hợp Quốc sẽ chấp thuận đề xuất mạnh mẽ ưu tiên quyền được bảo vệ của con người trước biến đổi khí hậu. Bộ trưởng biến đổi khí hậu của đảo quốc Thái Bình Dương, Ralph Tridgevanu, cho biết 119 quốc gia đã đồng ý hỗ trợ triển khai nghị quyết của Vanuatu nhằm xác lập rõ ràng nghĩa vụ của các quốc gia trong hành động biến đổi khí hậu về mặt pháp lý, đồng thời thu hút sự quan tâm của cộng đồng quốc tế khi các quốc đảo nhỏ dễ bị tổn thương và bị ảnh hưởng nặng nề do tình trạng mưa bão và nước biển dâng. Vanuatu hy vọng nhiều quốc gia sẽ ủng hộ đề xuất trước khi cuộc tranh luận của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc diễn ra vào tuần tới. Đảo quốc cũng mong đợi nghị quyết sẽ được thông qua với sự đồng thuận lớn. Chia sẻ trên một diễn đàn trực tuyến hôm 23 tháng 3, ông Ralph Tridgevanu nói, hàng nghìn công dân đất nước tôi phải đối mặt với những ngôi nhà và cơ sở hạ tầng bị phá hủy, mùa màng thất bát. Ông nói rằng chi phí khắc phục hậu quả sau thảm họa sẽ vượt quá nửa GDP hàng năm của Vanuatu. Hơn 3.000 người vẫn ở trong các khu sơ tán sau 3 tuần 2 cơn bão cấp 4 tấn công quốc đảo. Nhà cửa trường học và trung tâm y tế bị hư hại hoặc phá hủy. Một số sân bay trên đảo vẫn đóng cửa. Ông Tridgevanu cho biết nghị quyết mà Vanuatu đề xuất không chỉ đích danh đổ lỗi cho bất kỳ quốc gia nào. Nó chỉ yêu cầu quốc tế đưa ra những hướng dẫn rõ ràng về cách áp dụng luật pháp hiện hành. Vị Bộ trưởng nói thêm, Tòa án Công lý Quốc tế cần đưa ra ý kiến pháp lý đối với trách nhiệm của các quốc gia, mặc dù nó không có tính ràng buộc. Tuy nhiên, đây là bước thúc đẩy các quốc gia đảm bảo ưu tiên quyền con người trong các cuộc đàm phán về biến đổi khí hậu. Tại Tây Ban Nha, một đám cháy rừng hoành hành ở miền Đông gây ra những cột khói khổng lồ. Hàng trăm người dân sống trong 3 ngôi làng lân cận đã phải gấp rút sơ tán, Reuters cho biết vào hôm 24 tháng 3. 10 máy bay đã được triển khai để dập tắt trận hỏa hoạn khiến hơn 1.000 người buộc phải rời khỏi nhà cửa. Các đơn vị ứng phó khẩn cấp đã sắp xếp điểm trú ẩn cho 600 người và một bệnh viện dã chiến. Các nhà khoa học của EU hôm 8 tháng 3 cho biết Bắc bán cầu đã đón một mùa đông 2022-2023 nóng kỷ lục và khô hạn bất thường. Ở phía Tây và Đông Nam châu Âu, thời tiết mùa đông khô hơn mức trung bình so với mọi năm, trong khi độ ẩm đất tại một số khu vực vào tháng 2 có mức thấp kỷ lục. Các số liệu do hệ thống thông tin cháy rừng châu Âu của Ủy ban châu Âu tổng hợp cho thấy, năm ngoái là năm tồi tệ nhất được ghi nhận ở Tây Ban Nha về cháy rừng. Đã có 493 vụ cháy xảy ra, phá hủy 307.000 hectare đất.
Liên quan tình hình di cư ở biên giới Mỹ-Mexico, một đặc vụ thuộc lực lượng tuần tra biên giới Hoa Kỳ cho biết số người di cư ở khu vực El Paso đã tăng 156% trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023. Reuters hôm 24 tháng 3 cho biết. Đặc vụ Fidel Abasra nói với Reuters hôm 23 tháng 3, từ ngày 1 tháng 10 năm ngoái đến cuối tháng 2 năm nay đã có 224.000 vụ bắt giữ người di cư xảy ra trong khu vực El Paso, tăng 150% so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là một trong 9 khu vực tuần tra biên giới chạy dọc biên giới Tây Nam của Hoa Kỳ với Mexico. Theo lực lượng biên phòng Mỹ, tuyến đường này đã trở thành một trong những đường được người di cư sử dụng nhiều nhất khi cố gắng vượt biên vào Hoa Kỳ. Mỗi tháng có hàng chục nghìn người bị bắt giữ. Tu viện Westminster của London cho biết vào mùa hè này, du khách sẽ có cơ hội đi theo bước chân đăng quang của vua Charles thông qua một chương trình tham quan đặc biệt. Tu viện Westminster là nơi tổ chức lễ đăng quang của các nguyên thủ Anh trong 1000 năm qua. Reuters hôm 24 tháng 3 cho biết tân quân vương của Anh sẽ đăng quang vào ngày 6 tháng 5 tới. Một tuần sau lễ đăng quang của vua Charles, tu viện sẽ tổ chức các chuyến tham quan đặc biệt, trong đó du khách có thể đi bộ bằng chân trần trên thềm trước đền thờ cao của tu viện, nơi đặt ghế đăng quang để làm lễ. Vanessa Simoni, trưởng bộ phận bảo tồn tại tu viện cho biết, lần đầu tiên trong lịch sử, thềm trước được dùng cho lễ đăng quang. Thật là một cơ hội hiếm có, trước đây chỉ có các giáo sĩ mới được đi lên nơi này. Bà Simeoni cho biết san khảm bằng đá cẩm thạch, đá thủy tinh và kim loại được đặt làm theo lệnh của vua Henry III vào năm 1268 và là duy nhất ở Anh. Từ những năm 1870, nó đã bị hỏng nặng và bị phủ lên một tấm thảm và công tác phục hồi hoàn thành vào năm 2010. Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 3, cộng đồng người Hồi giáo trên toàn thế giới đã bước vào tháng lễ Ramadan, một trong những dịp lễ quan trọng nhất của họ. Nhân ngày này, nhiều tín đồ đã tập trung về thánh địa Al-Aqsa ở Jerusalem để thưởng thức bữa ăn đầu tiên của tháng Ramadan. Bữa ăn do một tổ chức thực hiện, trước khi mặt trời ló dạng, các thành viên trong nhóm đã trải những tấm vải bên ngoài thánh đường và bày biện những món ăn lên đó. Ông Yiyad Traver, một người trong ban tổ chức cho biết, chúng tôi đã thực hiện bữa ăn tập thể này suốt 10 năm qua. Chúng tôi làm điều đó không để tìm kiếm sự biết ơn từ bất kỳ ai, mà để phục vụ Thượng Đế, cảm ơn Chúa. Omar Salim, một tín đồ đến từ bờ Tây, tham gia bữa ăn chia sẻ. Bình thường chúng tôi sẽ ăn tại nhà cùng với các thành viên trong gia đình, nhưng năm nay chúng tôi muốn thay đổi và đến đây thưởng thức bữa ăn cùng mọi người, cảm giác thật tuyệt vời. Thông thường vào những năm trước, các cuộc đụng độ giữa cảnh sát Israel và người Palestine sẽ nổ ra trong tháng Ramadan tại nhiều địa điểm khác nhau ở Jerusalem, đặc biệt là xung quanh thánh địa Al-Aqsa. Đây là địa điểm thiêng liêng đối với 3 tôn giáo lớn: Do Thái giáo, Cơ đốc giáo và Hồi giáo. Lễ Ramadan của người Hồi giáo diễn ra cùng với lễ vượt qua của người Do Thái và lễ phục sinh của người Cơ đốc giáo. Cuộc đua trong lĩnh vực không gian vũ trụ ở Mỹ và nhiều cường quốc khác đang tăng tốc với sự tham gia của nhiều công ty tư nhân, và Relativity Space là một cái tên trong số đó. Ngày 22 tháng 3 vừa qua, tên lửa in 3D của công ty này đã lần đầu tiên được phóng lên. Nó vượt qua cột mốc tiêu chuẩn để chứng minh lực đẩy có phương tiện đủ mạnh mẽ. Thế nhưng động cơ đẩy tầng 2 đã không thể vươn tới quỹ đạo, theo hình ảnh trích từ buổi livestream của công ty. Relativity Space là công ty đặt trụ sở ở bang California, Mỹ, hiện đang phát triển tên lửa Terran 1 cao xấp xỉ 33,5 m, có 85% bộ phận in 3D. Vụ thử tên lửa này tiến hành lúc 11 giờ 25 phút tối theo giờ địa phương tại trung tâm phóng không gian Cape Canaveral ở bang Florida. Trong khoảng 80 giây đầu tiên trong chuyến bay, tên lửa đạt độ cao gần 16 km bên trên Đại Tây Dương. Tên lửa tiếp tục di chuyển vào không gian với tốc độ 1.999 km/h, vượt qua tiêu chuẩn của bài thử nghiệm. Sau khi chạm tới không gian, tầng thứ 2 của động cơ tên lửa có vẻ đã khởi động trong thời gian ngắn, nhưng không đạt được lực đẩy và cuối cùng không thể chạm tới quỹ đạo. Người quản lý chương trình thử nghiệm tên lửa của Relativity là Arwa Tisanikali cho biết trong buổi phát trực tiếp: mặc dù chúng tôi không thành công mỹ mãn vào hôm nay, chúng tôi đã tích lũy đủ dữ liệu để chứng minh rằng việc phóng tên lửa in 3D là hoàn toàn khả thi. Tên lửa in 3D được sáng tạo với hy vọng giảm chi phí cho mỗi lần phóng tên lửa trong bối cảnh nhu cầu đưa vật thể vào không gian đang ngày càng tăng lên. Tin tức vừa rồi cũng kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.